Hôm nay mình đã tạo đôi giày MLB đầu tiên trong cuộc đời của mình. Lý do tại sao mãi đến bây giờ mình mới có một đôi này, bởi vì thật sự là ngày trước mình có ác cảm với đôi này cực kỳ luôn ý. Mình cảm thấy nó rất đôn phề và không hợp phong cách của mình. Nhưng bây giờ thì mình đã suy nghĩ lại rồi, xem xét kỹ thì em này cực kỳ êm, phần đế vừa cao mà lên form chân rất đẹp. Mình còn được tặng kèm cả nước rửa giày nữa. Chốt lại thì đôn trẻ hay không là do phong cách ăn mặc của mình thôi. Còn em giày này đi lên chân trông cực kỳ đẹp, làm cho một đứa mét 6 như mình trông như mét 7 vậy. Giày có đế êm như thế này thì chạy nhảy cả ngày cũng không lo bị đau chân đâu nhá. Còn để nói về đôi mình thích nhất trong tủ giày thì là đôi này. Mình đã múc đôi Air Force này đến lần thứ 2 rồi đấy. Lý do bởi vì em này cực kỳ dễ phối đồ, dù là phong cách streetwear hay là phong cách bánh bèo như thế này thì cũng rất hợp. Đế giày cũng cao và em chân chẳng kém đôi trước. Nói chung là mình cực kỳ ưng ham giày ngày hôm nay nhá.